Bánh mì Việt Nam và hành trình ngoạn mục để đến với thế giới. Khi nhắc đến ẩm thực của Việt Nam thì người ta thường hay nghĩ đến phở hay là bún bò. Thế nhưng âm thầm và mạnh mẽ, bánh mì kẹp đã dần khẳng định vị trí của mình trong lòng thực khách Nam Châu. Nhờ đó thì mỗi khi gặp bạn bè quốc tế, chúng ta đã có thêm một điều rất đáng tự hào về ẩm thực của nước nhà. Không gì có thể phản ánh chính xác bản chất của một nền ẩm thực như các món ăn đường phố của nó. Tại sao Gordon Ramsay, một đầu bếp lừng danh vốn chỉ làm việc trong các quấy nhà hàng hạng A, lại sẵn sàng lênh đênh trên những con thuyền ở miền Tây sông nước chỉ để hỏi cách làm một bát bún? Bởi chính những món ăn dân dã ấy gắn liền với từng lớp bình dân. Với đa số quần chúng, bộ phận chủ chốt làm nên tinh thần và nhịp sống của cả một vùng đất. Với ẩm thực Việt Nam nói riêng, thì nếu phở đại diện cho món ngon cầu kỳ, thì bánh mì đích thực là món ăn nhanh gọn, xuất hiện quanh năm suốt tháng trong đời sống của người Việt Nam. Thế nhưng món điểm tâm xoàng xĩnh quen thuộc ấy lại có sức lan tỏa nhiều hơn bất cứ đặc sản nào. Và nếu đọc và tìm hiểu về quãng đường thăng trầm của bánh mì cùng lịch sử Việt Nam cho tới giai đoạn được quốc tế công nhận như một thành tựu ẩm thực, chúng ta mới ngỡ ngàng và ồ lên. Tìm kiếm đâu xa xôi, cái đẹp vẫn luôn ở quanh bạn đấy thôi. Và dẫu chìm trong một chiếc xe đầy bánh mì hết sức là bình thường. Trước bánh mì và thăng trầm cùng Sài Gòn năm xưa, năm 1859, chiếc bánh mì làm từ bột lúa mì của phương Tây đã theo chân quân đội Pháp tràn vào thành Gia Định. Bánh mì ngày ấy vẫn còn Tây. Bánh mì baguette là mẹ đẻ của bánh mì, thường được nướng bằng củi và mỗi mẹ chỉ có khoảng từ 7 đến 10 cái và không đủ để cung cấp số lượng lớn cho các trường học. Và thế là những năm 1970 thì những lò nướng bằng gạch cao cấp đã được nhập từ Nhật và cho phép có thể nướng hàng chục chiếc bánh mì. Và đây cũng là lò mà hiện nay người ta vẫn thường dùng để nướng bánh. Và khác với lò nướng bằng củi, than, lò gạch là lò đóng kín, cho phép giữ lại hơi nước khi nướng bánh ở nhiệt độ cao và hơi nước cực nhiều. Và những chiếc bánh mì baguette sẽ trở nên rỗng ruột hơn, ruột bông xốp hơn trong khi vỏ ngoài thì giòn sụm. Và đây cũng chính là đặc điểm tạo nên bản chất riêng của bánh mì Việt Nam so với bánh mì của phương Tây. Người Sài Gòn rất chuộng loại bánh mì này vì nó không quá ngồn ngộn như là baguette kiểu Pháp. Sài Gòn xưa thì không chỉ có xe con ong hay là áo dài cổ thuyền, mà còn là hình ảnh bánh mì được bày bán khắp các con phố, trên xe đạp, xe đẩy, trong những chiếc thùng bia giản dị đến những quán ăn bình dân. Nhưng bánh mì của Việt Nam chỉ thật sự được định hình khi cửa hàng Hòa Mã xuất hiện. Và trước khi cửa hàng nho nhỏ ở góc cầu thang Nguyễn Đình Chiểu của ông Hòa, bà Tịnh ra đời. Thì bánh mì Việt vẫn thường được thưởng thức theo lối của phương Tây, tức là ăn vã, quết với bơ hoặc là chấm cùng với súp. Và trước khi vào Sài Gòn thì ông Hòa và bà Tịnh từng có thời gian làm việc trong một hiệu bánh ở Hà Nội. Và ở đây thì người ta bán riêng bánh mì với các loại thịt nguội và sẽ phục vụ theo yêu cầu của hành khách. Và cảm thấy việc này quá mất thời gian thì vợ chồng ông Hòa đã nghĩ ra cách kẹp luôn các loại nhân vào trong bánh mì, và trong trường hợp khách không có thời gian ngồi lại ở quán để ăn. Giới học sinh và công chức bận rộn rất chuộng cách làm này của cửa hàng Hòa Mã, và cơ nghiệp của vợ chồng ông Hòa cũng nhanh chóng phát triển lên thuận lợi. Song hơn cả việc ổn định cho cuộc sống của một gia đình di cư từ Bắc vào Nam, sáng tạo này còn đánh dấu sự ra đời của bánh mì cải thịt đậm chất Việt Nam. Và học hỏi cách kẹp bánh mì như là vợ chồng ông Hòa, thì các cửa hàng bắt đầu Việt hóa bánh mì để vừa vòng với thực khách hơn. Ruột bánh ngày càng xốp và mỏng, vỏ ngày càng một dày lên, và kích thước bánh cũng nhỏ lại từ 2 đến 3 lần để tiện có thể mang đi. Và bơ động vật được thay thế bằng bơ dầu để tạo cảm giác thanh nhẹ hơn. Bánh mì bây giờ thì không chỉ có thịt nguội, pate, mà có thêm cả giò lụa, đồ chua, vốn là những thực phẩm rất gần gũi với ẩm thực Việt Nam hơn cả. Và bánh mì Việt cứ thế phát triển, từ cửa hàng Hòa Mã nhỏ xíu đã lan rộng ra hàng trăm cửa hàng khắp Sài Gòn, Việt Nam và trên cả toàn thế giới.
Trước bánh mì Việt Nam lạc ra thế giới, con đường truyền bá của bánh mì không giống như những đặc sản nổi tiếng ở Việt Nam. Nếu phở được giới thiệu là công thức quốc hồn quốc túy, là món ăn nhất định phải thử khi ghé Việt Nam, thì bánh mì lại theo chân những Việt kiều lưu lạc khắp Nam Châu. Ở đây thì bánh mì kẹp thịt là món ăn quê hương dễ làm nhất, bởi các nguyên liệu rất gần gũi với ẩm thực của phương Tây. Rồi từ ổ bánh mì trên bàn ăn gia đình sang của các cửa hàng đường phố, thì bánh mì đã tự nhiên trở thành linh hồn của Việt Nam trong mắt của người phương Tây. Và hầu như ở mọi nơi người Việt Nam xuất hiện, bạn đều sẽ tìm thấy ít nhất một cửa hàng bánh mì nổi tiếng. Đến Mỹ ta có bánh mì Sài Gòn ở New York, bún mì ở San Francisco và chuỗi cửa hàng lừng danh Lee Sandwich trải dài khắp miền Nam nước Mỹ. Đến Canada thì ta có bánh mì Boy ở Toronto, bánh mì TT ở Calgary. Đến Cộng hòa Séc thì ta có bánh mì Ba và Mr. Bánh mì đến từ Progress, vốn sinh ra để phục vụ cho cộng đồng người Việt. Nhưng những cửa hàng bánh mì này mau chóng được người nước ngoài đón nhận và rất yêu thích. Họ không thể ngờ rằng cũng từ pate, thịt nguội, bột mì quen thuộc lại có thể làm lên những món ăn đặc sắc đến thế. Toàn bộ nguyên liệu cho bánh mì đều được kết hợp hài hòa với nhau và có ý nghĩa riêng của nó. Người ta không cho đồ chua, dưa leo, rau mùi để món ăn có rau có dưa một cách kiêng cữ, mà chính các loại rau thơm ấy lại kèm hoàn hảo với thịt xá xíu béo béo mà chả bông mặn mặn. Đơn giản là hài hòa đến từng chi tiết, không thiếu và cũng chẳng thừa. Đó là đặc trưng của ẩm thực Việt Nam, khiến nhiều người nước ngoài phải say mê. Chính David Valley của BBC ca ngợi bánh mì Việt Nam ngon nhất thế giới. Blogger ẩm thực nổi tiếng Lambert Foods thừa nhận bánh mì mới là loại sandwich anh mến mộ nhất. Tạp chí Roll đưa ra danh sách 20 món ăn đường phố tuyệt vời nhất, trong đó có bánh mì kẹp thịt, sánh vai cùng trà sữa trân châu của Đài Loan và kem galeto của nước Ý. Tuy nhiên thì sự kiện quan trọng hơn cả là vào tháng 4 năm 2011, bánh mì đã trở thành danh từ được thêm vào từ điển của Oxford. Như vậy, trải qua con đường lưu lạc từ quê mẹ đến xứ người, thì bánh mì Việt Nam vẫn xác nhận thành công dấu ấn riêng của mình, chứ không phải là một phiên bản baguette của Pháp hay là sandwich của Mỹ nào khác. Thật sự thì bánh mì nổi tiếng hơn bạn tưởng rất nhiều. Nếu có từ khóa bánh mì trên Google, bạn sẽ tìm thấy hàng trăm bài viết về lịch sử, công thức lẫn nền công nghiệp bánh mì đang lan rộng trên toàn thế giới. Tuy nhiên, một điều hết sức lạ lùng là hầu hết chúng ta đều được viết bởi người nước ngoài, và đó có thể là những chuyên gia ẩm thực nổi tiếng hay đơn giản chỉ là một tay phượt bụi, nhưng tất cả đều công nhận bánh mì như là một món ăn đường phố số 1 của Việt Nam. Mà giờ đây, ngay tại Việt Nam, bạn chỉ cần ra đầu phố cũng có thể sở hữu một trong những trào lưu ẩm thực đang khiến cả thế giới phát cuồng. Có lẽ vì bánh mì đã quá quen thuộc, quá thân thương đến mức chúng ta quên mất việc quảng bá cũng như đánh giá đúng về nó. Dù cho có thành công đến đâu, thì các chuỗi cửa hàng bánh mì ở nước ngoài cũng không thể đạt được độ phong phú và chuẩn xác như tại bánh mì ở chính quê hương Việt Nam. Ngoài ra thì những công thức biến thể gắn liền với văn hóa vùng miền như là bánh mì Bì của miền Nam, bánh mì chả cá của miền Trung, và mỗi hàng là bánh mì lại có bí quyết gia truyền riêng của họ, tạo nên hàng trăm công thức, muôn màu muôn vẻ và chỉ có thể tìm thấy ở Việt Nam. Những di sản ẩm thực ấy nếu không được công nhận và bảo tồn thì sẽ dễ dàng mai một khi lớp người này ra đi. Tại một góc đường Trần Cao Vân của phố cổ Hội An, có một chiếc xe đẩy nho nhỏ bình thường như bao chiếc xe đẩy bánh mì khác bạn vẫn gặp. Một cụ già 80 tuổi hàng ngày vẫn đều cẩn thận đặt từng miếng chả lụa vào ổ bánh mì cho khách. Và trên website du lịch nổi tiếng thế giới Chief Avisher gọi bà là giờ bánh mì Queen, tạm dịch ra là nữ hoàng bánh mì. Có những thực khách vượt cả đại dương chỉ để thưởng thức ổ bánh mì giòn rụm của bà, rồi để lại lời nhắn rất yêu thương, mong bà sống khỏe mạnh, để khách du lịch có thể trở lại đây thưởng thức món bánh mì của bà nhiều lần thêm nữa. Và biết đâu, ở một con hẻm nào đó, một góc phố nào đó quanh bạn cũng đang tồn tại những nữ hoàng bánh mì thầm lặng đến như thế. Hãy cùng nhìn lại một chặng đường của một bánh mì